Chào anh em thợ máy và các bạn. Nay tôi chia sẻ nhanh cái vấn đề về máy trên chiếc xe Zin Việt này các bạn nhé. Thì đầu tiên thì cái vấn đề về máy là chiếc xe này chúng tôi đang làm hơi các bạn nhé. Chúng tôi đã tháo ra như thế này rồi. Đây là cái phần quả piston. Lát nữa tôi sẽ tháo lốt ra. Còn tất cả hơi là tôi tháo, tôi để nguyên bên dưới, bởi vì chiếc xe này là chạy lâu năm quá là nó bị ăn dầu ăn nhớt rồi các bạn nhé. Bây giờ là phải tháo ra làm hơi. Đây là cái phần hơi của chiếc xe này các bạn nhé. Phần hơi thì làm những cái gì? Phần hơi riêng của con xe này thì tôi đã đi doa rồi các bạn nhé. Đây. Đây là tôi doa mới này, piston mới bên trong, đúng chưa ạ? Tôi không tiện tháo ra đây. Nòng là tôi doa mới anh em nhé. Mỗi xe nó một cách thức làm khác nhau, không phải xe nào tháo ra là cũng phải doa đâu các bạn nhé. Như mấy clip trước tôi cũng quay cho các bạn rồi. Có xe nó ăn nhẹ thì chúng ta chỉ cần thay xi măng là ok các bạn nhé. Như đây, tôi sẽ tháo cái piston này ra. Đây là cái piston theo xe đúng không ạ? Có những xe tháo ra các bạn nhé, các bạn chú ý này, có những xe tháo ra thì cái quả piston và cái ắc này là giữ lại được, chỉ cần thay xi măng là ok các bạn nhé. Lý do tại sao lại con này lại phải là doa các bạn nhé, bởi vì khi mà chúng tôi tháo ra, tôi kiểm tra hơi thì nó có gân có gờ ở đây rồi các bạn nhé. Nó hơi có gân ở đây thì có nghĩa là cái quả piston này nó đã quá là kém rồi. Piston đồng thời xi măng và cái ắc nó quá kém rồi, không thể giữ lại được nữa, thì bắt buộc là phải doa lên nòng lên cốt các bạn nhé. Đấy là cái phần hơi. Đây quả là chúng tôi đã lên cốt 1 anh em nhé. Đấy. Đây là phần hơi là xong các bạn nhé. Còn những cái gioăng này nếu mà rách thì các bạn cạo, các bạn thay mới. Cái này là điều đương nhiên rồi anh em nhé. Đấy là riêng là phần hơi. Về cái phần đầu bò này các bạn nhé, đầu bò thì tôi cũng đã nói rồi, không có cái xe nào nó bị giống chiếc xe nào cả, khác nhau hết các bạn nhé. Riêng cái đầu bò ở chiếc xe Zin Việt này thì đây bên trong linh kiện tôi đã tháo hết ra, và nhắc nhở các bạn là đã tháo ra thì các bạn phải đi rà lấm. Nếu như nó dơ là thì các bạn thay luôn. Các bạn kiểm tra như này, nó dơ như thế này, rồi các bạn kiểm tra nó dơ này, các bạn thay luôn cả hai bên các bạn nhé. Đây, hai bên. Như trên chiếc xe này thì tôi lại không phải thay hai cái lấm này các bạn nhé. Hai cái này vẫn dùng ok, và chỉ cần doa lại đi là vẫn chạy ngon bình thường, và nắp vào chạy ok, im kín và bảo hành luôn, không bao giờ bị hở các bạn nhá. Đấy, đấy là cái phần đầu bò, phần cái hộp đầu bò này. Tiếp theo nữa, chia sẻ cho các bạn cái linh kiện bên trong đầu bò. Cái quả này thì vừa chia sẻ cho anh em rồi. Linh kiện bên trong đầu bò là có những trục cam là một các bạn nhá. Trục cam thì như mọi xe các bạn kiểm tra vòng bi này và vòng bi này. Nếu như nó dơ thì thay luôn, như trên chiếc xe này thì nó không dơ, tôi lại để nguyên được các bạn nhá. Đấy là về trục cam. Vấn đề về cái đôi phớt này thì chúng tôi lắp vào đây. Phớt gít là lắp vào hai cái đầu lấm này trong, nó bắt buộc phải thay. Đã tháo ra là cái phớt này là phải thay mới các bạn nhá. Đấy là về với phần nấm. Thứ hai là phần cò. Tiếp theo nữa là phần cò nhé các bạn nhé. Phần cò này thì các bạn để ý này, đây là hai cái chân này nó đè lên cái trục cam các bạn nhé. Hai cái này nó đè lên trục cam, các bạn kiểm tra cái mặt tiếp xúc như này. Nếu như nó nhẵn mịn thì các bạn để nguyên. Đây cái này nữa, các bạn kiểm tra thật kỹ, các bạn miết như này, đúng chưa ạ? Các bạn kiểm tra hai cái chân này, nếu như nó hơi gợn, các bạn sờ gợn tay là các bạn phải mài lại cái này
các bạn nhá, chứ không còn thay mới. Đây như cái này là tôi mài rồi, các bạn nhìn thấy chưa, tôi mài rồi đây này, đây là tôi mài rồi, còn đây là cái chân này vẫn còn ok thì tôi không mài nữa, các bạn hiểu ý chưa. Tiếp theo nữa là còn ắc tay biên thì như nãy tôi chia sẻ là cái quả piston này nó kém rồi, và cái ắc tay biên này cũng phải thay mới luôn các bạn nhé. Đấy là cái vấn đề trên chiếc xe Jim Việt như này là hơi vào đầu bò. Đấy, hơi vào đầu bò là phải làm những thứ như thế các bạn nhé. Các bạn nào mà đang dùng Jim Việt nhớ để ý xem kỹ video, xem khi nào xe của mình bị hỏng và có hướng sửa chữa các bạn nhé. Tiếp theo đến cái phần gioăng thì đây tất cả mọi thứ là tôi tháo ra, tôi chưa rửa giấy các bạn nhé. Trước khi lắp ráp chúng tôi sẽ rửa giấy sạch sẽ, còn bây giờ tôi chia sẻ sơ bộ cho các bạn thôi. Về cái gioăng này, đây là cái gioăng nhôm, là các bạn kiểm tra, sau đó thì nếu như còn dùng được thì các bạn giữ lại, các bạn hiểu chưa. Còn trên chiếc xe này thì cái gioăng này sẽ giữ lại được các bạn nhé. Và mấy cái gioăng này tôi sẽ thay hết gioăng mới, bởi vì tháo ra nó bị rách, nó bị gợn rồi. Như cái gioăng đáy trên máy này các bạn nhé, tháo ra thì nó bị rách, nó dính kia rồi, bắt buộc là phải thay nhé các bạn nhé. Như vậy là tôi vừa chia sẻ sơ bộ cho anh em về cái vấn đề về máy trên chiếc xe Jim Việt các bạn nhé. Bạn nào mà còn chưa hiểu thì mời các bạn vào bình luận bên dưới các bạn nhé, tôi sẽ trả lời cho các bạn sau. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại các bạn nhé.